Xin chào các bạn, tiếp theo là món ăn thứ 7 cho đêm giao thừa tại Đức và các vùng Trung Âu. Ở Đức và các vùng Trung Âu, ăn sauerkraut, bắp cải muối, với thịt heo vào năm mới là một truyền thống bắt nguồn từ niềm tin rằng vô số sợi bắp cải đại diện cho một danh sách dài những lời chúc phúc và một tương lai giàu có. Chuẩn bị 1,2 kg sauerkraut, 600 g thịt ba chỉ heo hoặc sườn heo, 3 cây xúc xích Bratwurst lớn, 1 củ hành tây vàng, 1 quả táo lớn có vị chua, 200 ml rượu vang trắng khô. Gia vị gồm muối, tiêu đen nguyên hạt, lá nguyệt quế, hạt caraway và đường nâu. Cắt thịt ba chỉ thành khối và áp chảo trong nồi lớn cho đến khi các cạnh giòn và mỡ tiết ra. Lấy thịt ra và xào hành tây thái lát trong phần mỡ còn lại. Cho sauerkraut, táo thái lát, hạt caraway và lá nguyệt quế cùng thịt heo vào nồi. Đổ rượu vang trắng và một ít nước vừa đủ ngập nguyên liệu. Đậy nắp và đun nhỏ lửa trong 90 phút cho đến khi thịt mềm. Thêm xúc xích vào trong 15 phút cuối của quá trình nấu. Múc một phần bắp cải chua đậm đà ra đĩa, xếp lên trên là những miếng thịt heo mềm mại và xúc xích. Món ăn này thường được kết hợp với khoai tây luộc và mù tạt cây. Lưu ý nên rửa sơ sauerkraut nếu nó quá mặn, và việc đun nhỏ lửa trong thời gian dài là cần thiết để hương vị của thịt và bắp cải hòa quyện thành một món hầm an ủi tâm hồn. Mời các bạn tiếp tục xem món ăn thứ 8 cho đêm giao thừa tại Scandinavia.